dựng nên một căn nhà gỗ hoành tráng. Thiết kế trên cao không chỉ giúp tránh thú dữ mà bên trong còn rộng rãi đủ cho hai người ở, đúng nghĩa là một chốn ẩn cư ngoài trời vừa yên tĩnh vừa thoải mái. Mỹ Na và Lệ Quyên, đôi mê xuân xanh, quyết định rời bỏ phố thị để trải nghiệm cuộc sống thảnh thơi chưa từng thử. Sau khi đi bộ nửa tiếng trong rừng, họ chọn một cây lớn mọc cạnh tảng đá khổng lồ. Bởi mặt đất trong rừng đầy nguy hiểm, nên nếu dựng được nhà trên cây thì quả là tuyệt vời. Hai chị em lập tức chia nhau hành động, mỗi người cầm dao phát bổ vào những thân cây to cỡ bắp tay. Đừng thấy họ vẻ ngoài mảnh mai mà lầm, khi làm việc thì chẳng kém gì đàn ông. Chỉ trong 1-2 giờ, họ đã chặt được một số lượng gỗ đáng kể. Muốn dựng nhà trên cây thì trước hết phải có một sàn nền. Hai chị em phối hợp, cố định một khúc gỗ lớn vào cành cây đã cắt, hai đầu còn lại được chống đỡ chắc chắn để nền ổn định. Tiếp đó, họ làm tương tự ở phía đối diện của cây, tạo thành khung lưới làm đế. Mỗi điểm nối đều được cố định bằng đinh sắt tốt và dây buộc chắc chắn để đảm bảo đứng trên đó an toàn. Sau đó, họ cưa bỏ những cành vướng víu và tiếp tục đặt thêm gỗ, tạo nên toàn bộ sàn nhà. Công đoạn này đòi hỏi gỗ được ghép sát nhau, tốn nhiều thời gian, sức lực và vật liệu. May mà có hai người nên tiến độ nhanh hơn nhiều so với làm một mình. Nhờ sự làm việc chăm chỉ của Mỹ Na và Lệ Quyên, sàn gỗ được hoàn thành nhanh chóng. Để trông đẹp và đều, họ dùng cưa cắt bỏ phần thừa hai bên theo đúng kích thước đã định, rồi gia cố thêm vài thanh chống chéo phía dưới để tăng khả năng chịu lực và gắn kết chặt hơn với thân cây. Ở phần giữa sát tảng đá, họ cố ý để lòi ra vài khúc gỗ vì cần gắn dầm thăng lên nó. Dù sao bề mặt đá rất trơn, nếu ngày nào cũng leo lên xuống sẽ nguy hiểm, nên hai chị em nhanh chóng làm xong cầu thang. Cũng vì lý do an toàn, nền cao phải có lan can. Mỹ Na bắt tay làm các thanh gỗ dọc, còn Lệ Quyên cầm khoan tay, khoan lỗ dọc theo mép sàn. Khi tất cả các lỗ đã khoan xong thì những thanh gỗ cũng sẵn sàng để lắp đặt, chỉ cần đóng các thanh gỗ vào những lỗ đã khoan, rồi cố định đầu kia vào các thanh ngang khoan sẵn lỗ tương ứng là xong. Dưới sự phối hợp khéo léo của Mỹ Na và Lệ Quyên, các thanh ngang và trụ gỗ kết hợp hoàn hảo, sẵn sàng để xây dựng phần nhà ở. Lệ Quyên tìm được một thân cây chết to tròn trong rừng, mất chút thời gian cắt thành nhiều khúc và mang về trại, chuẩn bị xẻ thành những tấm gỗ mỏng để làm ngói lợp. Mỹ Na bắt đầu chế tạo tấm ván gỗ nguyên khối hình chữ nhật, rồi cùng Lệ Quyên khiêng đến mép sàn, tạm thời chống bằng một cây gậy và đóng đinh nối với nền. Bên kia cũng cần một tấm cùng kích thước, nhưng do vướng nhánh cây chạc giữa nên Mỹ Na phải chia làm hai phần, vừa phiền toái vừa hữu ích vì nó trở thành điểm tựa chắc chắn để liên kết các tấm ván. Hoàn tất xong, họ loại bỏ những phần gỗ không cần thiết. Tiếp đó, Mỹ Na lắp ráp vài bộ khung nhỏ. Ai hay xem video xây dựng trong hoang dã chắc biết đây là chuẩn bị cho mái nhà. Cô đặt hai góc khung lên tấm ván, chỗ nào cần là đóng đinh cố định để gia cường. Dưới bàn tay cầm búa của Mỹ Na, mọi thứ tiến triển ngăn nắp. Khi sàn nóc được gắn xong, các bước tiếp theo trở nên dễ dàng hơn. Họ dựng thêm vài cột đứng ở vị trí tường trước và tường sau để hoàn thiện khung giữa các tấm ván bên hông. Giờ thì toàn bộ khung nhà trên cây đã hiện rõ hình dáng. Sau đó, Mỹ Na tìm một thân cây dẻo, dùng hết sức uốn cong thành vòng kín hoàn hảo, rồi quấn dây mây quanh không chỉ để buộc chặt các mối nối mà còn để tạo vẻ đẹp tinh tế. Cô cẩn thận quấn dây mây quanh toàn bộ khung cửa, khiến thành phẩm vừa đẹp mắt vừa bền chắc, khó mà hỏng hóc. Cuối cùng là phần nẹp nóc mái, Mỹ Na không hề tiết kiệm vật liệu, dùng hẳn hơn chục thanh để gia cố trong khi vẫn bận rộn hoàn thiện khung nhà. Lệ Quyên ở dưới cũng hăng say cưa những thanh gỗ làm cán. Đợi Mỹ Na hoàn tất công đoạn của mình thì số lượng cán gỗ cũng đã gần đủ. Muốn biến chúng thành những viên gạch ngói sử dụng được thì vẫn phải tốn thêm chút công sức. Lệ Quyên cẩn thận kẻ đường dọc theo mép khuôn để cắt ra những miếng cùng hình dạng, việc này cũng tốn không ít thời gian. Trong lúc đó, Mỹ Na từ rừng mang về rất nhiều dây mây, định dùng để đan hai chiếc giường. Cô cố định 3 khúc gỗ tròn làm xà ngang, rồi đan dây mây vào, cách làm gần giống phần khung viền, đan quấn lên xuống giữa 3 xà ngang. Đan xong một sợi thì cắm đầu mây vào khe giường, rồi lấy sợi mới tiếp tục, lưu ý phải kéo chặt dây mây, nếu không giường sẽ lỏng lẻo và không bền. Tay Mỹ Na thoăn thoắt, chưa đầy 1 giờ đã xong 2 chiếc giường. Cùng lúc, Lệ Quyên cũng hoàn thành việc làm gạch ngói, mang hết ra hành lang, đóng một chiếc đinh ở giữa phía trên để treo lên dàn mái. Khi lợp phải xếp so le như vảy cá để vừa đẹp mắt vừa tăng khả năng che mưa gió. Phần đỉnh mái dùng ngói phẳng để bịt kín, tường trước và sau cũng lợp như vậy. Vì thế tôi mới nói Lệ Quyên làm ra thứ vừa là gạch vừa là ngói, quá trình lợp trông rất thư giãn. Khi viên gạch gỗ cuối cùng được đặt xuống, Lệ Quyên liền nhóm lửa, bào nhỏ cây nến đỏ mang theo, cho vào ống tre để nấu chảy rồi đổ vào các khe hở trên mái và tường làm chất bịt kín. Hoàn tất mọi việc, cả hai người mồ hôi nhễ nhại, may mắn gần đó có một hồ nước, Mỹ Na và Lệ Quyên ở bên trong tắm rửa, đoạn này không thú vị nên tôi giúp mọi người bỏ qua. Hiện tại không gian sinh hoạt của nhà trên cây vẫn còn khá nhỏ, họ dự định làm thêm một sân hiên rộng hơn ở phía dưới. Thế là lại từ rừng chặt về hàng trăm cây gỗ tròn, đục rãnh ở vị trí tương ứng, rồi ghép chặt 2 khúc gỗ lại cố định. Trước sau tổng cộng lắp 3 bộ khung, khoảng cách đều nhau, đặt xà ngang và liên kết chặt. Như vậy khung sân hiên đã xong, tiếp theo là lát sàn bằng gỗ tròn. Dưới sức làm việc hăng say của hai chị em, sàn được làm rất nhanh, chẳng mấy chốc là xong. Giống như khi làm sàn nhà trên cây trước đây, phần gỗ thừa được cắt gọn, rồi làm thêm cầu thang nối xuống đất. Trong tiếng búa vang liên hồi, mọi công đoạn đều tiến triển nhanh chóng. Hai bên trụ cầu thang gắn thêm thanh ngang để đặt bậc thang, thiết kế của Mỹ Na rất tuyệt, giúp việc lên xuống sau này an toàn và thuận tiện hơn. Xung quanh sân hiên cũng được lắp lan can, vẫn là cách làm quen thuộc, khoan lỗ, đóng trụ đứng, rồi lắp thanh ngang theo vị trí lỗ. Trong quá trình đó, họ cũng tranh thủ làm tay vịn cho 2 đoạn cầu thang.
Nói chung, các hạng mục cần thiết đều được hoàn thiện, chi tiết ở mọi nơi cũng được chăm chút kỹ càng, vì Mỹ Na và Lệ Quyên đều là những cô gái khéo léo. Giờ đây, nhà trên cây trông bề thế hơn hẳn. Vậy nếu có cơ hội, bạn có muốn sống cùng họ như thế này không? Sau 2 năm rưỡi sống trong căn nhà gỗ, lần này không chống đỡ nổi trận lũ núi dữ dội, cây cầu gỗ bị cuốn trôi, tường nhà cũng bị khoét thủng, căn nhà đối mặt nguy cơ sạt lở, nơi này không thể ở lâu. Thu Hương gom hết đồ đạc buộc phải rời đi, đường xuống núi đã bị nước rửa trôi lớp đất, đành phải dò từng viên đá để qua sông, may mắn thoát khỏi trận lũ. Trong rừng không thể phơi sương gió mãi, cần tìm nơi trú mới, may mắn trời đã tạnh mưa, Thu Hương tìm thấy một hang đá tự nhiên, bên trong rộng rãi, vách đá còn nhỏ giọt nước ngọt, chú khỉ con háo hức liếm ngay, Thu Hương cũng uống cạn nước mang theo, dùng lá cây làm phễu hứng nước nhỏ giọt rồi bắt tay dọn dẹp hang. Để ở được, cô dùng đá vụn lấp chỗ lồi lõm làm giường đá lớn làm ghế, còn đá nặng thì đập nhỏ. Cố gắng làm mặt giường phẳng rồi trải chăn ấm, làm xong nửa ngày cuối cùng cũng được nằm nghỉ, gọi bạn nhỏ lại sưởi ấm, trẻ thì ngủ cái là say. Nghỉ đủ, nước cũng hứng đầy, Thu Hương cho bạn uống, mang giày, cầm dụng cụ ra rừng tìm thức ăn. Đi ngang hồ nước, cô cởi đồ tắm mát giải mỏi rồi tiếp tục tìm kiếm. Vượt qua bụi rậm, phát hiện đất có con vật nhỏ đào hang, nhìn đất đào ra biết là thịt ngon, cô liền đào rộng miệng hang. Bị xâm nhập, con vật chui sâu vào, cô đào hơn 2,5 mét, mồ hôi nhễ nhại, lật tung hang mới thấy là một con chuột tre mập ú, hơi bướng bỉnh, còn cãi với Thu Hương, hai bên giằng co một lúc mới bắt được. Ra suối rửa sạch, tối nay sẽ nướng, trong lúc chờ chín vàng giòn, Thu Hương nghịch nghịch cho đỡ buồn, chín xong thì thưởng thức. Cứ như vậy, cô ăn từng miếng một ngon lành trong khung cảnh thiên nhiên hoang dại, Thu Hương lòng đầy mãn nguyện về cuộc sống nơi đây, mùi vị thịt chuột thơm nghi ngút núi rừng.